Xin chào tất cả mọi người đã đến với ẩm thực TGK. Hôm nay mình giới thiệu với mọi người cách làm mỡ da heo giòn tan trong miệng không bị cháy cứng. Ở đây thì mình có nửa ký mỡ da heo. Với da heo này mọi người chọn ở phần lưng hoặc là phần gáy sẽ rất là ngon. Và khi mua về thì mình phải lọc bỏ hết cái phần nạc còn dính trên mỡ da heo. Mỡ da heo mọi người chọn nó phải liền ra như thế này nhé. Phần da heo thì không được quá cứng. Tại vì khi mà da heo quá cứng hoặc quá già thì mình trưng lên thứ nhất là nó lâu. Và thứ hai nữa là dễ bị chai cứng, sẽ không ngon. Bây giờ thì mình sẽ cho vào đây là khoảng 1 muỗng cà phê muối. Cùng với đó là nửa miếng chai mình sẽ vắt vào đây nhé. Dùng tay bóp trộn cho thật đều. Là như vậy thì mỡ da heo của mình sẽ rất sạch sẽ và khử đi được cái mùi hôi. Bóp chanh với muối xong, bây giờ mình rửa lại cho sạch nhé. Rửa lại cho sạch xong rồi mình vớt ra cái rổ để ráo. Mỡ da heo này khi mà mình thắng giòn tan rồi á, mình xóc mắm tỏi này, mình chấm nước mắm không, hoặc là mình xào rau hay là mình nấu khô gạp, mình cho vài cục và mình ăn rất là ngon. Sau khi sơ chế và rửa sạch sạch sẽ xong, mọi người cắt miếng vuông đều như thế này là được nhé. Mình sẽ nêm vào đây là 1/2 muỗng cà phê muối. Bây giờ thì mình sẽ dùng tay để trộn thật đều nhé, để cho muối được tiếp xúc đều với các bề mặt của mỡ da heo. Trộn xong rồi thì mình sẽ để đây cho ngấm tầm khoảng 20 phút. Lúc này nước sôi thì mình cho vào đây là 1/2 muỗng cà phê muối. Lúc này thì mình cho mỡ da heo vào để mình luộc nhé. Làm như vậy á thì mỡ da heo của mình sẽ hết được mùi hôi và khi mình thắng thì nó đỡ bị nổ và văng bắn. Luộc hơn 10 phút thì bây giờ mỡ da heo mình cũng đã mềm. Thì mọi người kiểm tra bằng cách tức là mình dùng que tăm hoặc là que xiên để mình xăm thử. Còn nếu mà muốn chắc chắn hơn nữa là mình lấy đầu ngón tay mình bấm và mình thấy mềm mềm như thế này là được. Luộc xong rồi thì mình sẽ bớt ra cái rổ và để cho thật ráo nước. Sau khi mình để ráo nước thì bây giờ mình cho mỡ da heo vào chảo để mình thắng. Mình sẽ thắng với lửa nhỏ thôi để cho cái lượng mỡ được tiết ra hết và mỡ da heo của mình chắc chắn giòn và không bị cháy. Lâu lâu thì mọi người chở cho cái mỡ da heo của mình nó được đều nhé. Lúc này thì cái lượng mỡ cũng đã tiết ra nhiều và cái da heo của mình cũng đã bắt đầu chuyển màu. Thì mình sẽ cho vào đây một chút xíu muối. Mọi người lưu ý là cái mỡ da heo á, tiết ra nó phải ngập được cái miếng da heo thì mới được nhé. Tại vì mình sử dụng cái chảo hơi to mà cái lượng mỡ da heo của mình nó hơi ít cho nên không ngập được. Vì vậy là mình sẽ cho vào đây thêm một ít dầu ăn cho nó ngập miếng da heo nhé. Để tránh cái việc vắng bắn thì mọi người cứ lấy nắp vung đầy thoải mái nhé. Cái việc này nó không ảnh hưởng gì đến cái độ giòn hay là chất lượng của tóp mỡ mình hết. Mình thắng đến lúc nào mà thấy da heo của mình nó nổi phồng rộp lên như thế này thì mình tắt bếp. Sau đó thì mình sẽ vớt ra rổ để cho mỡ da heo của mình được nghỉ ngơi và mọi người để cho thật nguội nhé. Nếu có thời gian thì mọi người đem đi phơi nắng thì càng tốt. Để cho da heo nghỉ ngơi xong thì bây giờ mình đem đi chiên và mọi người chiên với nhiệt dầu nóng hết cỡ nhé. Chấm đầu đũa vào mà thấy nhiệt dầu sôi như vậy là được. Bây giờ thì mình sẽ cho mỡ da heo của mình vào để chiên. Lúc này thì nhiệt dầu của mình đang nóng hết cỡ rồi cho nên là mình sẽ nhỏ bếp lại để cho không bị cháy khét và bị đắng. Món này mình chiên với nhiệt dầu nóng hết cỡ thì da heo của mình mới phồng một nửa bung ra hết. Thì lúc đấy da heo của mình mới giòn tan mà không bị cháy cứng. Mọi người đảo đều tay để cho mỡ da heo của mình được lấy màu vàng đều và phồng đều nhau nhé. Mọi người đảo đến lúc nào mà mỡ da heo của mình nó được lên màu vàng như thế này thì mình vớt ra để cho ráo dầu. Khi mà mình mới vớt ra thì mỡ da heo của mình chưa có giòn luôn, mà mọi người phải để cho thấm hết dầu và nguội đi một lúc thì lúc đấy mỡ da heo mình mới giòn tan nhé. Chỉ vài bước đơn giản là mình đã có ngay một món ngon để thưởng thức. Bây giờ mình mời mọi người ăn thử với mình nè. Mỡ da heo giòn tan luôn, vậy là mình đã thành công rồi. Thôi mình xin kết thúc video tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video sau.